trước mặt thầy vẫn cảm giác ngại ngại xấu hổ không nói được. Thế sau này khi nào gặp người Hàn Quốc thì sao? Đúng không? 그래서 선생님은 giáo viên mà. Thế nên các bạn cố gắng sai nhiều đi thì thầy mới sửa lại giúp các bạn. Vậy thì các bạn mới phát triển được. đúng không? 막 말해. 초급 이 복습을 하겠습니다. 새 온떡. 그냥 여기 보면 이제 구어라는 걸 공부를 했죠. 이건 쉬워요. 에라고 하는데 이거 말고 이제 우리가 자꾸 틀리는 게 있어요. cái từ vùng hay là biểu hiện mà chúng ta hay sai. 예를 들어서 이런 거 있어. của tôi. 우리 이거 뭐예요? 저의. 저 이제 viết tắt là 제. 뭐 그런데 이런 단어도 있어요. 저희도 있어요. 그래서 많은 사람들이 이걸 똑같다고 생각해. nhiều bạn cứ tưởng hai đứa này giống nhau đúng không? 아닙니다. 달라요. 왜냐하면 của 이 저희라는 거는요. 잠시만. 잠시만. à phải nói chứ. 누구야? hai anh có thấy không? thấy màn hình rồi đúng không? 네. 아, 왜 안 말했어? sao không nói? Thôi bây giờ mới nhận ra này. bây giờ thấy rồi đúng không? 자, 온더블 할게요. 이 구어가 있는데, 이렇게. 구어 또이라 저, hay là 제가 있습니다. 그 다음에 이 저희라는 게 있어요. 저희. 네, các bạn cứ tưởng 저희도 구어 또이 không? 아닙니다. 왜냐하면 저희라는 단어는요. 구어 준 또이예요. 그래서 이거를 많은 사람들이 잘못 알고 있어요. nhiều bạn biết nhầm. 저의 hay là 제 là của tôi. 그다음에 của chúng to이는 저희입니다. 달라요. 이거 두 개는 기억해 주세요. 네. 자, 그 다음에 또 뭘 볼 거냐면 여기 보면 니까라는 게 있어요. 니까. 니까. 이 니까가 VN이거든요. 근데 우리 từ trước đến giờ chúng ta đã học VN cái gì nhỉ? 아우서가 있었죠. 첫 번째로는 으니까가 있어요. 얘네들 VN 맞아요. 그런데 조금 다른 점이 있습니다. có điểm đặc biệt khác nhau đấy. có ai nhớ không? để hỏi xem nào. Tuyên có nhớ hai ngữ pháp này khác nhau như thế nào không? Dạ không. không nhớ à? Dạ. 괜찮아. không sao. Bây giờ biết thì được mà, đúng không? 자, thời giờ nhá. 자, 아워서 điểm đặc biệt của 아워서는요. không liên quan nội dung đâu. bắt buộc sử dụng hiện tại. hiện tại 아워서예요. 자, ý là gì nhỉ? ví dụ nhá. ví dụ thời muốn viết như thế này. đã ăn cơm. 그러면 đã ăn cơm tiếng Hàn là 밥을 먹었다. 두면 먹었다. 여기서 V를 템할게요. V 템 V냐? thế thì các bạn hai sai là 먹었어서. các bạn hay viết như thế. 왜냐하면 bởi vì ở đây đã ăn cơm mà quá khứ. thế nên sau đó thêm V는 đúng không? 근데 이거 틀렸어요. 사이야. 왜요? đó là điểm đặc biệt của also là như thế. mặc dù nội dung là quá khứ như thế này nhưng mà bắt buộc phải viết hiện tại. thế nên 밥을 먹어서 là mới đúng. các bạn hiểu ý thầy không? ý also là như thế này. không liên quan nội dung một quá khứ tương lai
Nếu mà muốn sử dụng ao서는 bắt buộc viết hiện tại như thế thôi. 이거 가장 중요합니다. 자, 이게 điểm đặc biệt của ao서. 자, tiếp theo thứ hai. Unica. Điểm đặc biệt của unica là gì? Nếu mà cái câu mà ra lệnh, mệnh lệnh, yêu cầu, tức là hãy gì ạ? Cái nội dung nào, hãy làm gì đi, thì bắt buộc sử dụng unica thôi. Ví dụ nhá, thời bảo tuyển các tuyển là đau bụng mà, nếu mà đau bụng thì hãy đi bệnh viện đi. Hoặc là tuyển ơi bây giờ mưa to lắm, thế nên hãy mang theo ô đi, chẳng hạn ô đi chẳng hạn. 이렇게 trường hợp mệnh lệnh ra lệnh thì bắt buộc sử dụng unica. 자, 그러면 우리 tuyển thử nói nào. vì mưa 아니야 vì đau bụng đau nên hãy đi bệnh viện đi. 자, tuyển đặt câu cho thầy với. tuyển đâu rồi? 어떻게? 그래. hai anh thử nói nào. 네. đau bụng đúng không thầy? 그냥 đau đi, 아프다 đi. 아, 네. 어. 아파니까 병원에 가세요. chính xác. 아프니까 병원에 가세요. 감사합니다. 이렇게 더 nhắc lại nhé. Câu ra lệnh như thế, 세요, hãy gì đó, bắt buộc sử dụng unica thôi. Nếu mà chúng ta viết 아파서 병원에 가세요는 싸입니다. hiểu ý thầy đúng không? trường hợp ra lệnh, yêu cầu mệnh lệnh nữa, vì nên bắt buộc sử dụng unica thôi. Tiếng Hàn rất là phức tạp nhiều đúng không? Cái vì nên thì vì nên chứ, tùy theo trường hợp điểm đặc biệt khác nhau. các bạn để ý cái này nhá. 아어서는 điểm đặc biệt là luôn luôn sử dụng hình thức hiện tại thôi. Còn unica는 cái câu mệnh lệnh, ra lệnh thì sử dụng unica. 오케이. 이거 꼭꼭 기억해 주세요. 자, 그 다음에 요거 아오도 되다입니다. 아오도 되다는 이거 nhiều bàn học là 뭐 cũng được nhiều bàn học như thế. 근데 아닙니다. 정확하게 공부를 해야 돼요. bài học chính xác là 놈뜨. 이거는 câu hỏi,예요. 놈뜨 아니 놈뜨 아오도 돼요? 이것은 언제 사용하냐? khi nào sử dụng cấu trúc này? 왜냐? các bạn nhớ lại nhé. Cái đầu tiên ý, thầy bảo các bạn là để giao tiếp tốt, chúng ta phải học thuộc cấu trúc ngữ pháp tùy theo tình huống đúng không? Đó là một cái đó là như thế. Khi nào, tình huống nào sử dụng ngữ pháp này nhỉ? Xin phép tôi làm gì được không nhỉ? Xin phép tôi làm gì được không? Tức là tôi muốn làm gì. Thế nên trước khi làm cái đó, tôi xin phép thầy. Thầy ơi, em muốn đi về sớm à? Em xin phép thầy về sớm được không? Hay là ví dụ tôi muốn ăn cái này. Trước khi ăn cái này, các bạn xin phép thầy em ăn cơm này được không? Đúng không? cái trường hợp đó chúng ta sử dụng cái này. 그러면 우리 bảo anh 있어요? có bảo anh không? Có. anh à, thế thì em thử áp dụng cái này nhá. An이가 muốn về sớm ạ. Thế em xin phép thầy đi, em về sớm được không ạ? áp dụng cái này đi, như thế nào? Ờ, sớm là 일찍이죠. 일찍
집에 가다 chẳng hạn. 오케이. Thế thì em xin phép như thế nào? 선생님. 선생님, 제가 음, 제가 일찍 좀 일찍 가도 될까요? 될까요? 돼요? 여기 그냥 그 앞선 cái này đi. 맞아. chính xác. 예. 여기 보면 제가 일찍 집에 가도 돼요. 이렇게. anh 이거 đọc lại giúp thầy với. 제가 일찍 집에 가도 돼요? 돼요. chính xác. 오케이. 이렇게. 예. 그래서 뭐 나중에 뭐 우리 아이니도 선생님 em xin phép rồi làm gì được không? hoặc là hôm nay xin phép nghỉ được không? chẳng hạn cứ áp dụng cái này thì được. 오케이. 알겠습니까? 그런데 이제 중요한 게 있어요. Có một điểm nào quan trọng nhất là nó hỏi như thế này rồi, người kia hỏi là xin phép làm gì được không? Thế thì chúng ta trả lời như thế nào? Nếu mà anh bảo là được, về sớm đi. 그러면 được, 그러면 네, 아워도 돼요. thế thì được. Còn nếu mà không được, không cho phép, 안 돼, không được. không thể về sớm được đâu. 이거는 아니요, 으면 안 돼요. 오케이. 여러분 이거를 써주세요. các bạn bây giờ viết cả câu hỏi và câu trả lời đi. 그래서 이 아워도 돼요가 không phải dịch cũng được đâu, mà chúng ta dịch là cho phép làm gì được ạ, làm gì cũng được ạ. Phải hiểu như thế. Đấy, các bạn cứ học thùng một bộ như thế này đi. Khi nào mà khi giao lưu với người Hàn Quốc bảo là xin phép tôi làm gì được không? Nếu mà các bạn muốn đồng ý cho phép, vâng, được ạ, làm gì được ạ, 아워도 돼요. Nếu mà không muốn đồng ý, 안 돼요, không được. Nếu làm như thế thì không được ạ. 이 으면 là nếu thì mà, đúng không? 이렇게. Các bạn sẽ học thuộc như thế này đi nhé. Bởi vì thầy dạy như thế này là gì? Bởi vì trong cycle chúng ta chỉ học auto theo thôi mà. 근데 이제 cách sử dụng ngữ pháp này là như thế. Trong tình huống nào mình áp dụng ngữ pháp này nhỉ? xin phép làm gì được không? cho phép làm gì được hay là không được. 이렇게. các bạn nhớ một bộ cùng như thế nhé. tốt. 자, 계속 보겠습니다. 띄엄냐? 병. 자, 그 다음에 이제 가장 중요한 게 이 닉무예요. 닉무, 이 tương lai 도 있어요. 그래서 여러분들이 이걸 이제 공부를 했어요. 사실은 cấp 2 chúng ta đã học rồi. Nhưng mà cái này nếu mà 이제 bạn nào chưa ổn định nhá, thì bắt buộc phải làm lại đi. 왜냐하면 이거는 이제는 그냥 thậm chí một câu ví dụ ở đâu cũng xuất hiện cái định ngữ đấy. Thế nên nếu mà các bạn chưa ổn định nhé, 그러면 진짜 thậm chí một câu ngắn ngắn ở trong sách Trung Quốc cũng là khó đọc. 그래서 요거는 선생님이 Tina sẽ gửi cái bài tập, tài liệu bài tập về nhà để ôn tập lại nội dung định ngữ cho các bạn nhé. 이건 꼭 다시 해야 돼. phải làm lại nhé. 자, 그 다음에 또 뭘 볼 거냐면 요거 아어서라는 걸 가르쳐 드릴게요. 아어서. 더 이상 cái này nhé. 아어서. 농뜸입니다. 이게
여러분이 선생님 엠벳 가이나이마 이거 이거 비넨마 누모 그런데 이 아어서는 두 개예요. 첫 번째로는 비넨도 있고요. 두 번째로는 조이도 있어요. 그러니까 이게 뭐냐면 농뜨못 조이 농뜨하이야. 헐 대야. 예를 들어서 볼게요. 저는 배가 고파서 밥을 사 먹었어요. 자, 이렇게 됩니다. 그러면 이렇게 할게요. 사서 먹다라고 해요. 사서 먹었어요. 그러면 여러분들이 딱 봤을 때, 여기도 아어서고, 여기도 아어서예요. 그러면 우리가 파이직 뉴트나 여기 위에는요. 아니야. 이거 하지 말자. 이거만 할게요. 사서 먹다. 요거가 여러분들이 사다랑 아어서가 되는데 V는 thì rất là kỳ lạ lắm. Vì ăn cơm nên đã ăn. Vì mua cơm nên đã ăn. 이상하죠. 왜냐하면 여기서는 이 아어서가 zo이라고 식을 해야 돼요. 그래서 어떻게 해야 되냐면 cách dịch là tôi mua cơm rồi ăn ạ. 이렇게 mua cơm rồi ăn. hay là tiếp theo 도서관에 가서 공부하다. 여기서도 아어서가 있죠. 그러면 여기가 lại rồi đến thư viện rồi 봐봐. 이해되셨죠? 그래서 다시 할게. 놀라 있냐? 이 아어서라는 문법은 두 개예요. 할까요? Vnen과 nôm từ một rồi nôm từ hai. 그러면 여러분들이 물어볼 수 있어. Thầy ơi, em làm sao biết trường hợp này em dịch là vì nên, trường hợp nào em dịch là rồi á? Có cách nào không ạ? 근데 thực tế 는 없어요. 없어. Chúng ta không thể biết trường hợp này nên mình phải dịch là vì nên nhá. trường hợp kia nên bắt buộc phải dịch là rồi nhá. không có. 그래서 조금 어려워. 여러분들이 연습을 많이 해야 돼. phải luyện tập nhiều để làm quen. Các bạn tự chủ động tự nhận ra trường hợp này mình phải dịch là vì nên, trường hợp kia mình phải dịch là rồi. 이거는 không có cách nào khác. 네. 자, 아까도 선생님 그러면 봐봐. 선생님이 그러니까 배가 고파서 밥을 사 먹었어요. 그러면 여기에 지금 두 개가 있죠. V는 그러니까 아어서 할까요? đúng. 근데 mặc dù chúng ta sẽ không biết khi nào dịch là rồi, khi nào dịch là vì nên, nhưng mà các bạn có thể tự nhận ra được. lần đầu tiên 아어서는 vì nen이죠. vì đói. thế nên tôi mua cơm rồi ăn ạ. 이렇게. 이거는 방법이 어쩔 수 없어요. không có cách nào khác. mình 이제 phải luyện tập nhiều để 이제 tự chủ động nhận ra trong hôm nay mình phải dịch ở kiểu như thế nào. 자, 수 sau thì 여러분 nhớ nhá, 아어서는 두 개입니다. 두 개. vì nên và động từ một rồi động từ hai. 네, 기억해 주세요. 자, 그 다음에 여기 보면 려구라고 있어요. 려구. 이거를 사실은 여러분들이 조금 많이 틀리거든요. nếu mà thầy hỏi các bạn ơi 려구 là gì? 그러면 chắc chắn 한 90%, 100% nói 려구 là định làm gì ạ? 려구 là các bạn định nói định làm gì đúng không? 아닙니다. định làm gì 아니에요. 왜냐하면 정확하게 려구는 려고 하다가 định làm 지예요.
우리 거에 려고 하다라 딩람시. 그런데 giữa 거예요. bên giữa 으려고는요. 얘는 내람시예요. em biết để làm gì ngữ pháp khác? đúng rồi. tưởng tượng 기 위해서. 이렇게. 다르죠? 다시 할게. cuối câu 려고 하다가 định làm gì? bên giữa câu 려고 là để làm gì? tương đương 기 위해서. 이거는 많이 사용하니까 꼭 이렇게 헷갈리지 마세요. 고강 콤념 런냐? 예, 위치도 다르죠. 위치 꿈라카. 그다음에 얘는 려고 하다. 얘는 려고 토이. 다릅니다. 달라요. 네. 기억해 주세요. 자, tiếp tục. 여기 보면 get이 있습니다. 선생님이 물어볼게요. 끼마 낌낌 네. 너반 낌컴 이 겠어요. 이걸 라지 했다 Sẽ 라지. đúng không thầy? 아? 뭐뭐 겠어요. 했다 라지. Là sẽ làm cái gì đó. 그렇죠? 맞아요. 우리 합성은 쌤입니다. 오케이. 자, 그런데 một điểm rất là kỳ lạ lắm. Các con thử xem này nhé. 어제 힘들었겠어요. 더이벤이트나이. 그러면 cực kỳ kỳ lạ lắm. 왜냐하면 hôm qua là quá khứ. 힘들었다 꿈 là quá khứ rồi. 그런데 겠어요? 이거 뭐야? hôm qua sẽ đã 매다. 이상하죠? Vừa nãy chúng ta biết là 겠어요 là sẽ mà. 근데 làm sao ghép với quá khứ như thế này được nhỉ? 돼요. được. 왜요? tại sao ạ? 왜냐하면 이 겠어요는 꿈꿔 ý nghĩa khác là chắc là 있어요. chắc là. chắc là. hiểu chưa? Cái ngữ pháp 겠어요는 có hai cái ý nghĩa. Đầu tiên là sẽ, thứ hai là chắc là. Thế nên, 이제 bây giờ mình hiểu rồi. Câu này chúng ta dịch là chắc là hôm qua đã mệt nhỉ, mệt rồi nhỉ. phải dịch như thế. 그렇구나. 이거 한번 기억해 주세요. Nếu mà các bạn không biết chưa biết cái đó, cái rất là bàng hoàng. Ôi, quá khứ mà làm sao tương lai được? hóa ra là có ý nghĩa khác là chắc là này, chắc là. 이해됐죠? 오케이, 기억해 주시고. 자, 그 다음에 여기 네. Thầy giải thích lại giúp em cái kiểu quy ha soi này. 기 위해서 Dạ đúng rồi. để làm gì à? 아까 보나이 이거 뭐뭐 의려고 그다음 기 위해서 오케이 더 giải thích lại nhé. 이거는 엄청 쉬워요. rất là cực kỳ đơn giản lắm. 잘 봐. 도축이 그냥 động từ 뭐다 thêm 기 위해서 들어. 그래서 그냥 준다 그냥 템뜨궁 들어. 자, ví dụ tôi học tiếng Hàn để sang Hàn Quốc. để 뭐 đi Hàn Quốc 이렇게 할게요. đi Hàn Quốc. 그러면 그냥 bắt 뜨궁 들어. 자, từ theo thời nhé. đầu tiên chúng ta dịch chủ ngữ trước tôi. tôi là 저는. sau đó 그냥 dịch ngược lại hết thì được. đi Hàn Quốc là 한국에 가다. sau đó để làm gì là gì? để làm gì là 기 위해서. 그 다음에
cứ xin ngược lại tiếng Hàn học nhé. 한국어를 공부하다. đúng không? thế 고축 là 뭐다 thêm 기후에서 들어. 여기서 한국에 가다 뭐다 thêm 기후에서 nối là 저는 한국에 가기 위해서 한국어를 공부해요. 이렇게. ngữ pháp này đơn giản nhất. 그냥 뭐다 thêm khí 위해서. Cái 다음에 cách dịch chủ ngữ sớm tất cả dịch ngược lại thì được. 한 번 더, một lần nữa nhé, một lần nữa. 자, 이거는 이제 우리 끼미 같은 phát biểu nhé. tôi 예를 들어서 뭐라 할까? 뭐 làm việc. 뭐라 할까? tôi kiếm tiền nhiều để đi du lịch chẳng hạn. 자, 이거 끼미가 đặt câu xong dịch cho thời với, nối cho thời với. Dạ. 저는 đi du lịch 저는 để 여행 nhiều kiếm 하기 tiền. 위해서 ơi 저는 đúng rồi. 저 저는 많이 벌려요. chính xác, chuẩn luôn. 잘했어요. 맞습니다. tôi biết nha. 저는 여행을 가다. 그 다음에 뭐다 템키에서 이 위해서 돈을 많이 벌어요. hay là một cố gắng, ý là cố gắng chăm chỉ kiếm tiền chẳng hạn. ý là thế. 이해됐죠? 아주 쉽습니다. 이 표현. 많이 사용하세요. các bạn cũng là sử dụng nhiều đi nhá. ok. 자, tiếp tục. 그 다음에 여기 보면 아어지다가 있습니다. 아어지다. 이게 또 많이 사용하는데 아어지다는 뭐냐면 잠시만. 아어지다. 이게 딩뜨예요. 딩뜨 아어지다입니다. 딩뜨 아어지다. 요거가 nghĩa là 뭐 bị được trở nên theo sách thì như thế. 그런데 chúng ta dịch kiểu như thế này là hợp lý hơn. Dịch là vì nên thay đổi như thế. Nếu mà các bạn dịch như thế này thì các bạn dễ hiểu được. Thay vì các bạn dịch là một bị được. thay vì dịch như thế các bạn hiểu vì lý do nên nó thay đổi như thế. 이게 조금 hợp lý hơn, dễ hiểu hơn. 자, ví dụ nhé. 여름이어서 날씨가 더워졌어요. 자, 더 phân tích cảnh 이거 덥다랑 아어지다가 들어간 거거든요. 그러면 내용이 어떻게 되냐면 vì là mùa hè thời tiết trở nên nóng rồi. Tức là vì là mùa hè thế nên thời tiết thay đổi nóng hơn rồi ạ. thay đổi nóng hơn rồi ạ. ý là như thế. 이해되셨죠? 한 번 더, 한 번 더. 이 화장품을 사용해서 예뻐졌어요. 예쁘다랑 아어지다가 들어가.
그래서 cách dịch là vì tôi sử dụng mỹ phẩm này thế nên tôi thay đổi xinh hơn rồi ạ. 이런 문법이에요. 그래서 뭐 전에 bị được thay vì các bạn dịch như thế mà các bạn hiểu lý do nên nó thay đổi như thế nhỉ. các bạn hiểu như thế thì sẽ hiểu hơn. 이게 아오치다였습니다. 아오치다. 자, 계속 볼게요. 자, 여기서 이제 중요했던 거는 여기 이제 은지라는 게 있거든요. 이게 이 sách này, sách giáo trình tùng hôm nay nó giải thích hơi thiếu. Rồi các bạn phải viết lại một cụm này. Các bạn viết lại nhé. Động từ 은지, cách chế, 다음에 thời gian, 다음에 배웠다. các bạn cứ viết theo thời nhé. 이게 거축이야. 그냥 합독하면 돼. 거축 là như thế. động từ 은지, thời gian 배웠다. 자, 선생님 hỏi Hải Anh nha. Hải Anh à, em nhớ lại định ngữ nhé. Cái tiêu từ này chúng ta xem nội dung nào nhỉ? chúng ta xem ở đâu rồi nhỉ? động động từ từ 은. quá khứ không 그렇지. có phát chim ạ. 그치? định ngữ động từ quá khứ thì mới sử dụng cái này. Nếu mà định ngữ động từ tương lai thì chúng ta hay nói như thế này mà. Là tương lai đúng không? Thế nên chúng ta dịch là như thế này. đã làm gì? 그 다음에 배웠다. được. 그 다음에 thời gian bao lâu? cấu trúc này là như thế. 그래서 여러분들이 이해해야 돼. tại sao ngữ pháp này viết như thế này nhỉ? Thế vừa nay Hải Anh bảo là thầy ơi cái này là giống như kiểu tiểu từ định ngữ động từ quá khứ nhỉ? thế nên chúng ta dịch là đã làm gì? 되었다, được, bao lâu? 이렇게. 이 표현은 giao tiếp 에서 엄청 많이 사용해요. 정말 sử dụng nhiều đấy. Ví dụ thầy bảo các bạn bảo Hải Anh em đã học tiếng Hàn bao lâu rồi? Thầy ơi em đã học tiếng Hàn một năm rồi à? Hay là em xuống ở Hàn Quốc bao lâu rồi? thầy ơi thầy đã xuống ở Việt Nam bao lâu rồi? 뭐 chẳng 엄청 많이 사용해요. 그러면 선생님이 물어볼게요. thầy hỏi Hải Anh nhé. 자, 한국어를 공부한 지. 자, 더 앞선 cái này rồi. 은지, 여기 은지. 그 다음에 thời gian, thêm thời gian. 얼마나가 bao lâu?예요. thời gian thêm rồi. 그 다음에 되었다. 되었어요. cái này ý thôi là 우리 Hải Anh đã học tiếng Hàn được bao lâu rồi? 자, Hải Anh thử đặt câu đi. Em đã học tiếng Hàn 1 năm rồi à? chẳng hạn như thế nào? 저는 한국어 공부한 지 2년 되었어요. chính xác. 그치? 쉽지? dễ đúng không? 그냥 선생님 cách học của thầy các bạn bây giờ已经 nhận ra rồi. cách học của thầy béo là gì? 그냥 cứ học thuộc sau đó thêm từ vựng. 그래서 여기다가 đã học tiếng Hàn 1 năm được rồi. thầy viết nhá. 한국어를 공부한 지 thời gian 1년 được. 되었어요. các cách tiếp. Thế thì khi nào các bạn mà gặp người Hàn Quốc có thể hỏi được sếp ơi hay là bạn ơi thầy ơi đã xuống ở Hàn Quốc và Việt Nam bao lâu rồi?
그러면 해볼까? 숨라 살다죠. 그래서 베트남에서 멀리 산지 얼마나 되었어요? 이렇게. 이런 표현 너무너무 좋습니다. 자, 오늘 우리 처음 같이 공부했잖아요. hôm nay chúng ta lần đầu tiên cùng học mà đúng không? 어때 느낌이? 걱정돼요? lo lắng không? 쟤 rồi 어떡하지? 아니면 재밌어요? 이거 재밌다. cảm giác nếu mà học cùng với thầy béo cảm giác năng lực tiếng Hàn của mình phát triển được. đúng không? 왜냐하면 다시 말하지만 thầy nói lại nhé. lớp mình là lớp trung cấp 이에요. Thế nên đương nhiên chúng ta phải học nội dung trung cấp chứ. Thế nên trung cấp nội dung trung cấp không bao giờ sẽ đâu. hoàn toàn khác so với nội dung sơ cấp 1, sơ cấp 2. Thế nên đương nhiên nội dung không dễ, cũng là cảm giác nặng được. Nhưng mà không có lo lắng đâu. Thầy sẽ chuẩn bị nhiều nội dung cho các bạn để giải thích sẽ hiểu. Nội dung vui vui, đỡ chán. Đấy, cái đó thì không có lo đâu. Còn đương nhiên khi học trung cấp cùng với thầy để các bạn thấy nhiều kỹ năng mình yếu, lúc đó nha các bạn cứ nói chuyện với thầy đi, tiếp xúc với thầy đi. Thầy ơi, em cảm giác cái yếu nội dung sơ cấp 2 chẳng hạn. Thế thì thầy có thể chuẩn bị bài tập riêng cho các bạn được, hay là thầy có thể cho các bạn học kế lớp sơ cấp 2 miễn phí cũng được. Thế nên các bạn không có lo đâu, mọi thứ thầy chuẩn bị sẵn giúp các bạn, hỗ trợ các bạn hết rồi. Để chủ yếu là các bạn bản thân mình học chăm chỉ thì được nha. 그 다음에 이제 수업 시간에는 선생님이 이렇게 한국말 많이 할 거예요. 그래서 여러분들도 열심히 선생님한테 말해. cố gắng nói tiếp xúc với thầy, nói luyện tập nói nhiều đi. Trước mặt thầy vẫn cảm giác ngại xấu hổ không nói được. Thế sau này khi nào gặp người Hàn Quốc thì sao? Đúng không? 그래서 선생님은 giáo viên mà. Thế nên các bạn cố gắng sai nhiều đi thì thầy mới sửa lại giúp các bạn. Vậy thì các bạn mới phát triển được. Đúng không? Mắc mà hết.